Hello everybody, welcome to my presentation. Allow me to introduce myself. My name is Nguyễn Minh Trí. I am a teacher of English working in Ho Chi Minh City. Let's continue with tiếng Anh 11 Friends Global. Lời đầu tiên, thầy xin được phép gửi lời chào đến toàn thể quý phụ huynh, quý giáo viên và các em học sinh đang theo dõi video bài giảng ngày hôm nay của thầy. Thầy xin tự giới thiệu thầy là Nguyễn Minh Trí, một giáo viên tiếng Anh đang công tác tại khu vực thành phố Hồ Chí Minh. Và chúng ta sẽ tiếp tục cái đơn vị bài học của mình trong cái chương trình tiếng Anh 11 Friends Global các em nhé. Let's continue with Unit 2, Leisure Time, and the lesson's name today is Word Skills. Chúng ta tiếp tục đối với cái đơn vị bài học số 2, Leisure Time các em nhé. Những cái hoạt động trong cái thời gian rảnh rỗi của chúng ta, Leisure Time, Free Time, thời gian rảnh rỗi. Và chúng ta đến với cái đơn vị bài học tiếp theo, Word Skills. Đó là những cái kỹ năng chúng ta sẽ tương tác với phần từ vựng. Những cái kỹ năng sử dụng từ vựng của chúng ta. Now let's begin. Please take a look at the name of the lesson. 2E word skills, and the name is compound nouns and adjectives. After the lesson, I can use compounds correctly. That is the objective of the lesson. Chúng ta có tên của bài học này, 2E word skills, những kỹ năng từ vựng. Và chúng ta có tên của nó đây, compound nouns and adjectives, tức là những cái danh từ và tính từ ghép các em nhé. Và sau cái bài học này, tôi có thể sử dụng những cái từ ghép một cách chính xác, một cách chuẩn xác. Please open your student book, Unit 2 Leisure Time, page 29. Chúng ta bắt đầu mở sách ra, trang số 29. Before going to the lesson, there is a discussion activities for all of you. Thầy sẽ cho chúng ta một cái hoạt động thảo luận trước khi chúng ta vào nội dung chính của cái bài học ngày hôm nay. Okay. Take a look at the three pictures here. They are also the photos in your student book. Đây chính là cũng là những cái bức hình ở trong cái cuốn sách học sinh của chúng ta các em nha. What do these photos have in common? The question is, what do these photos have in common? Những cái bức tranh này có điểm chung là gì? What do these photos have in common? Những bức tranh này có điểm chung là gì? Look at their activities. Look at the activity and the venue. Where are they happening? Chúng nó đang xảy ra đâu? Where are they happening? You are correct. Look at the place here. What are they doing in picture A? There seems to be a playground and a net, right? They seem to be using rackets. What sports are they doing? What are they playing? Họ đang chơi môn thể thao gì? Which sports are they playing? Very good. It looks like they're playing tennis. Nhìn có vẻ là họ đang chơi tennis đúng không? And here, this guy is wearing a hat and half of his body is under the water. It looks like a swimming pool. Very good. Chỗ này nhìn giống như hồ bơi vậy ha. Hình này thì anh ta giống như đang bơi trong cái hồ bơi. Look at the background from afar. This is a city. This is an urban area. Đây là một cái khu dân cư, khu đô thị. And you think the position of the pool. Take a look at the position of the pool. You think where it is? Chúng ta cái vị trí của cái hồ bơi này. Very good. It's a rooftop. It's on the rooftop of a building. Có thể là nó nằm trên nóc của một cái tòa nhà nào đấy. And picture C. I see some kind of chalk written here, right? Of the traces of the chalk. Thầy thấy có dấu vẽ bằng phấn hay đây là a white paint, có lẽ là phấn hoặc là sơn trắng gì đấy. And look at the shape. Look at the shape of the chalk or the white paint. What does it form? Nó tạo ra một cái gì các em? Very good. It's a rectangular. Nó thành một cái hình chữ nhật. And looks like they are playing football. Like a football court. Nhìn giống như một cái sân.
like a football playground, a field for football players. Nhìn nó như cái sân cỏ vậy. Có điều cái này không phải sân cỏ đâu. Nó là một cái bãi đất trống. Nhìn như đang chơi đá banh. And look at the background after that. Behind them. Everybody please take a look at the background behind them. Yes, that is. They are in the mountainous area. Chính xác ha, họ ở cái vùng núi. Họ là những người ở cái vùng núi, tại vì chúng ta thấy có rất nhiều núi đồi. The mountains and the hills and a lot of, you know, scenery, spectacular scenery behind them. Có một cái khung cảnh rất là đẹp đằng sau. So, can you answer the question here? What do these photos have in common? They are the high ground, right? Những cái bức hình này có điểm chung là gì? Họ đang đều ở rất là cao, đúng không? They are the high altitude. Họ đang ở cái thái độ, họ đang ở cái độ cao ha, rất là cao. So, this is a suggested answer for you. Đây là cái đáp án gợi ý thôi ha. Chúng ta có thể có những cái đáp án khác miễn là chúng ta thấy được là nó chung. There are sports facilities in unusual places. Đây là những cái bộ môn thể thao, rõ ràng đúng không? Họ thứ nhất là họ đang, chúng ta thấy cả ba bức hình thì họ đang đều chơi thể thao hết ha. Hình A là chơi tennis, C là bóng đá, hình B là đi bơi. Và in unusual places là ở những cái nơi nó như thế nào, nó có bình thường không em? Không hề. Chúng ta nhìn cái hình A coi ha, nhìn là thấy là biết là họ đang ở trên nóc của một cái tòa nhà. Thậm chí chúng ta thấy không, những cái resort ở dưới ở bãi biển mà còn thấp hơn họ nữa, tức là họ đang ở trên một cái không gian cực kỳ cao, rất là cao. Rồi. Những cái nơi này nó bất bình thường, nó không phải là những cái cơ sở thể thao, tổ chức thể thao bình thường. Ok. Which is the most spectacular in your opinion? Theo chúng ta nhìn thì cái nơi nào là tuyệt vời nhất, cái nơi nào là hấp dẫn với chúng ta nhất, chúng ta thấy nơi nào ngoạn mục nhất. Which is the most spectacular in your opinion? I just want to hear your answer A, B or C. Chúng ta dùng quan điểm của mình coi, based on your own opinion. Can you decide which is the most spectacular? Quyết định xem cái nào, cái tòa nhà nào hay là cái cơ sở, cái hình nào ở đây là nó về ngoạn mục nhất. In my opinion, I think, in my opinion, picture the photo A is the most spectacular because they are in extremely high ground. Họ đang ở một cái nơi rất là cao, cực kỳ cao. It looks like a skyscraper. Nó giống như là a facility in a skyscraper. Nó giống như là một cái cơ sở vật chất trong một cái tòa nhà chọc trời luôn. Chứ nó không còn là những cái, nếu mà nó hiểu gọi là cao thì nó không miêu tả được cái vị trí của họ nữa rồi. Tại vì sao? Chúng ta nhìn ở dưới xem, những cái resort là những cái tòa nhà cũng được tính là building đó, những cái tòa nhà cao ốc đó, mà nhìn cái nó rất là nhỏ trong cái hình này so với cái nơi mà họ đang đứng. Vậy rõ ràng đúng không? Cái nơi mà họ đang đứng phải nói là cái vị trí là cực kỳ cao. So, I think picture A is the most spectacular. How about you? Thầy nghĩ vậy đó. Còn hình A là đặc biệt nhất. Vậy thì các em thì sao? I want to hear your answer. Here comes the new vocabulary. Chúng ta đến với cái phần từ vựng mới các em nhé. I want you to take a look at the screen and pay attention to my pronunciation, and I want you to repeat. Chúng ta nhìn lên màn hình, chúng ta tập trung vào cái phát âm của thầy và sau đó chúng ta lặp lại nha. The first word, tennis court. Tennis court. Tennis court. This is a photo of a tennis court. Rồi chúng ta nhìn hình có thể đoán ra được tennis court là gì các em ha. Tennis court chính là a place where tennis is played. Đây chính là cái sân chơi tennis, sân chơi quần vợt nhé. The second word, floodlights. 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 Yes, floodlights. Vậy chúng ta nhìn xem floodlights ở đây là cái gì các em?
A large, powerful electric light used for lighting outlying areas such as sports fields or buildings in the dark. Floodlights ở đây là những cái chúng ta đọc cái phần definition định nghĩa đây. A large, powerful electric light là một cái ánh đèn, cái bóng đèn rất là bự và rất là sáng cực kỳ mạnh, dùng để thắp sáng những cái khu vực ở bên ngoài trời, ví dụ như là sports field, những cái cơ sở, những cái sân chơi những cái sân chơi thể thao, or buildings, những cái sân thể thao, hay là những cái tòa nhà in the dark, trong cái thời điểm là ban đêm. Floodlights, chúng ta có thể gọi là đèn thắp sáng mà có công suất lớn, ok ha. Floodlights, và cái khả năng thắp sáng của những cái này là rất là mạnh nhé. Keep going. Football pitch. Football pitch. Football pitch. Yeah, this is a football pitch. The photo of football pitch. Đây chính là an area painted with lines for playing football. Đây chính là sân bóng đá các em nha. Sân bóng đá người ta sẽ có những cái vạch kẻ đàng hoàng, cái vạch kẻ vôi đàng hoàng để chúng ta, đây là nơi những cái trận đấu bóng đá sẽ diễn ra. Football pitch. Let's keep going. Safety net. Repeat please. Safety net. Safety net. This is a photo of a safety net. You can see that they fall from the top. And did they get hurt? No, they didn't get hurt because the safety net prevents them from falling. Chúng ta thấy đây chính là cái lưới an toàn đó các em ha. Nó sẽ giữ cho những cái người này, nếu như họ có té thì họ cũng sẽ không có bị nguy hiểm, tại vì cái lưới này nó đã cản cái lực lại cho họ rồi. Họ sẽ mắc lại trên cái lưới thôi. A net puts below people performing at a rate high to catch them if they fall. Đó, safety net là như vậy đó các em ha. Đây chính là cái lưới đặt ở bên dưới những người mà đang biểu diễn ở những cái độ cao, khi biểu diễn với trường, khi mà họ nhảy cao đó, để mà đỡ họ trong trường hợp mà họ có té ngã. No fatal wound, không có cái vết thương nguy hiểm chí mạng ha. Rink. Don't forget the final sound. Rink. Ok, đừng có quên nha, nó có cái âm cuối đó. Rink. The photo of the rink. Very bright. Nhìn rất là sáng sủa ha. Can you guess what sport is played inside the rink? Có cái gì đây sẽ được chơi ở bên trong cái rink này các em. Which sport is played? Đoán xem. Look at the atmosphere. Very bright and cool, right? It looks cool. Nhìn nó có vẻ mát mẻ. Yes. Especially prepare flat surface of ice, where you can ice skate. Rink, đây là một cái sân băng các em nha. Đây là một cái flat surface of ice, một cái mặt băng phẳng được chuẩn bị kỹ càng. Where you can ice skate, cái chỗ này bạn có thể trượt băng ở trên nó. Rink. And once again, look at the rink here. Once again, take a look at the rink here. Which sport can be played inside the rink? Ice hockey, very good. Chúng ta có môn khúc cung cầu, ice hockey, khúc cung cầu trên băng. We can ice skate, có thể trượt băng. They are two typical sports used inside the rink. Abseiling. Repeat again. Abseiling. Very good. Abseiling, what is it? The photo. Look at the photo and tell me. What's the meaning of abseiling? Abseiling is the sport or activity of going down a steep
cliff or rock while attached to a rope pushing against the slope or rock with your feet. Rồi, abseiling là cái môn thể thao mà chúng ta sẽ trượt xuống một cái dốc đứng, một cái vách đá dựng đứng. While attached to a rope, khi mà người chúng ta có nối với cái thiết bị bảo hộ, safety tools like rope, chúng ta có những cái thiết bị, chúng ta nhìn vào hình ha, tôi thấy cô này cũng có những cái thiết bị an toàn rất là nhiều. Rồi chúng ta sẽ trượt xuống dần dần, và chúng ta sẽ use your feet to push against the slope of rock, tức là chúng ta sẽ chống lại cái lực nghiêng, cái lực dốc của cái vách đá bằng chân của chúng ta sẽ dùng chân chúng ta trụ lại, chúng ta trượt xuống dần dần. It's abseiling. And now let's continue. Bodyboarding. Bodyboarding. Repeat please. Bodyboarding. The photo of bodyboarding. Does it look like surfing? Nhìn có giống surfing không các em? Có giống lướt sóng không? Yeah, that is surfing. But riding on, lying on your friend. You lie on your friend. The sport of an activity of riding on a surfboard or bodyboard, lying on your friend. Tức là chúng ta sẽ lướt nhưng bằng cách đó là chúng ta nằm xuôi theo cái tấm ván, gọi là bodyboarding các em nhé. Rồi nó cũng là lướt sóng, lướt ván, nhưng mà chúng ta không đứng lên mà chúng ta sẽ nằm dài xuôi theo cái tấm ván đó, bodyboarding. Bungee jumping. Bungee jumping. Repeat. Bungee jumping. We spread at the first syllable. Bungee. Bungee jumping. And bodyboarding we spread at the first syllable. Chúng ta nhấn âm đầu tiên nha. Here, bungee jumping. The definition: a sport in which a person jumps from a high place such as a bridge or cliff with a bungee tied to their feet. Chúng ta có bungee là cái gì các em? Chính là cái sợi dây đàn hồi. Đúng rồi, một cái môn thể thao mà một người sẽ nhảy từ một cái nơi cao, ví dụ chúng ta nhảy từ trên cầu, nhảy từ trên vách đá, with a bungee tied to their feet, sẽ có một cái dây, cái dây đàn hồi và được buộc chặt vào trong chân của họ. Karting. The photo of karting. Look, it's like a mini version of the F1, right? Nhìn nó giống như cái bản mini của chiếc xe F1 của các em ha. Yes. Karting, the sport of racing in a small motor vehicle. Đó, môn thể thao này chúng ta đua xe, nhưng mà đua xe mini thôi, xe này ở mức độ xe nhỏ thôi. Chúng ta có thể karting, cho nên là diện cái chiếc này cái công suất, cái mã lực nó không mạnh, tốc độ không nhanh được như những chiếc xe F1 đâu, gọi là mini thôi, nó nhỏ thôi. Karting. Here comes the next word, all weather. Repeat, all weather. All weather. All weather. Rồi, all weather là gì các em? All weather. All weather is written on its name. Rõ ràng cái tên là nó nói lên tất cả luôn. Here, all weather. Can you see this is a football pitch, right? Đây là một cái sân bóng đá, but look at the roof on the top of it. Chúng ta nhìn ở phía bên trên xem. Look at the roof above. What do you think is the purpose of the roof here? Chúng ta nhìn xem cái mái ở đây, cái mục đích là để làm gì các em? Yes, it is to prevent the sunlight or even the rain to fall down and delay the sport, delay the match. Chúng ta mục đích của cái việc cái vòm ở trên này, cái mái trên này là để làm gì? Để ngăn mưa, ngăn nắng, để mà nó làm hỏng cái trận đấu của chúng ta, nó làm hoãn lại cái trận đấu của chúng ta. So all weather, it means suitable for all types of weather. Một cái gì mà nó all weather tức là nó thời tiết nào nó cũng có thể diễn ra được, thời tiết nào nó cũng phù hợp.
suitable for all types of weather. All weather. State of the art. Repeat please. State of the art. State of the art. State of the art. Using the most modern or advanced technique or methods as good as it can be at the present time. Cái gì mà chúng ta được liệt kê là state of the art, chứ là nó tối tân, nó hiện đại, very modern các em nhé. Rất là hiện đại. State of the art. Đó, chúng ta thấy state of the art, người ta đang dùng những cái thiết bị rất là hiện đại, rất là xịn để làm một cái công việc nào đấy. Soundproof. Soundproof. Repeat please. Soundproof. Soundproof. We stress at the first syllable. Soundproof. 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 Okay. Soundproof. They're the past and they attach the past to the wall. Why do they do that? Tại sao họ làm điều này chi vậy? Những cái miếng đệm ha, họ gắn những cái miếng đệm này vào trong tường. To prevent the sound from escaping the room. Chúng ta ngăn chặn cái việc âm thanh thoát ra khỏi phòng. Soundproof. Make so that sound cannot pass through it or into it. Have you ever been to karaoke? Bạn có bao giờ đi karaoke chưa? Very good. The karaoke rooms, they are all soundproof. Tất cả những phòng karaoke đều là cách âm. Because they do not want to let your voice out of the room, so other people can hear. They do not want that to happen, so all the walls in the karaoke rooms are soundproof. Tất cả những cái bức tường ở trong cái phòng karaoke đều là cách âm hết. Soundproof nghĩa là cách âm các em nhé. Here comes the next word. Solar heated. Solar heated. Solar heated. Yes, this is a photo when something is solar heated. Can you see the solar panel on the roof of the house? Có thấy những cái tấm pin mặt trời ở trên nóc cái tòa nhà này không? When something is solar heated, it is made so that solar energy used to heat water or air in buildings. Khi mà chúng ta nói solar heated, tức là chúng ta sẽ sử dụng cái năng lượng mặt trời để chúng ta làm nóng nước, chúng ta nấu nước hoặc chúng ta sưởi ấm cái căn nhà đó. Brightly lit. Brightly lit. Repeat please. Brightly lit. Look at the picture. Is it dark, everybody? Everybody, is it dark? Look at the room. It's not dark at all. Chẳng có tối chút nào hết. It's very bright. Because you can see that the sunlight can go through the house, and every corner of the house there is light. Tất cả mọi góc ngách của tòa nhà đều có ánh sáng hết. So in a way that is full of light or shining. Theo một cái cách chúng ta something is brightly lit, extremely bright, rất là sáng, cực kỳ sáng, tràn ngập ánh sáng luôn các em ha. Brightly lit. And that is the end of the new vocabulary. I am showing you a vocabulary summary. Thầy sẽ cho các bạn tổng hợp những cái từ vựng mới nãy giờ. And now, this is a vocabulary summary of this lesson. I want you to take a look at them again. Chúng ta có một cái bảng giới thiệu tổng hợp lại những cái từ vựng mới mà chúng ta học trong cái bài ngày hôm nay, và thầy muốn chúng ta nhìn lại một lần nữa. Look at the form, the pronunciation, and the meaning. Number one, tennis court. Tennis court. Tennis court. A place where tennis is played. Sân tennis. Floodlights. Floodlights.
Floodlights, đây chính là những cái đèn chiếu sáng công suất lớn ở dùng trong những cái sân vận động. Football pitch. Football pitch. We stress at the first syllable. Football pitch. Floodlights. Football pitch. An area painted with lines for playing football. Một cái khu vực có tức là một cái sân đá bóng, nhưng mà sân đá bóng này rất là chuyên nghiệp được vẽ những cái vạch vôi rất là rõ ràng. Number 4, safety net. We stress at the first syllable. Safety net. Đó chính là lưới an toàn, dùng để đỡ những cái người mà biểu diễn vũ công, khi biểu diễn ở cái độ cao, mà để mà trong trường hợp mà lỡ họ có rớt xuống, có té xuống té ngã thì họ cũng không có bị thương nặng. Rink. Đây chính là gì đây? Cái sân băng các em nha. Especially prepare flat surface of ice. Một cái sân băng, tức là nó là mặt bằng là băng nhưng mà nó rất là như thế nào? Surface of ice where you can ice skate. Nó là cái sân băng này rất là phẳng, được làm để phù hợp để chơi những môn thể thao. Ok, abseiling. Đây là chúng ta nhấn ở cái phần đầu các em nhé, nhấn ở phần đầu. Abseiling, chúng ta nhấn ở cái âm đầu tiên. Đây chính là cái môn thể thao mà chúng ta gì đây? Chúng ta sẽ trượt xuống những cái dốc đứng, chúng ta leo xuống những cái dốc đứng và có hỗ trợ bởi dây an toàn. 7. Bodyboarding. We stress at the first syllable, những vần đầu. Bodyboarding. The sport or activity of riding a surfboard or bodyboarding line on your front. Rồi chúng ta cũng giống như lướt sóng, nhưng chúng ta không đứng trên cái tấm ván, chúng ta sẽ nằm xuôi theo nó, chúng ta trượt, chúng ta nằm lên đó, chúng ta trượt để tăng cái tốc độ lên. Number 8, bungee jumping. Bungee jumping. Đó là một môn thể thao mà chúng ta đeo cái sợi dây đàn hồi vào chân và chúng ta nhảy xuống, đứng từ những cái cầu và những cái vách đá, chúng ta nhảy xuống. Cái sợi dây nó sẽ giữ chúng ta lại, nhưng mà nó sẽ tưng một chút xíu. Number 9, karting. Karting là đua xe F1, nhưng mà F1 này là F1 mini. Karting, the first syllable. All weather. Weather we stress at the second syllable. Chúng ta nhấn vần 2. All weather. 11, state of the art. Khi mà chúng ta nói cái gì đó mà state of the art, tức là nó rất là xịn. State of the art, xịn. 12, soundproof. Chúng ta nhấn ở vần đầu tiên. Soundproof. Khi mà cái gì đó soundproof tức là cách âm. 13, solar heated. We stress at the first syllable of the solar and heated. Solar heated tức là chúng ta sẽ sử dụng nhiệt, sử dụng năng lượng mặt trời để chúng ta sưởi ấm nhà cửa hoặc chúng ta nấu nước. And 14, brightly lit. Extremely bright, very full of light or shining. Tràn ngập ánh nắng. Brightly lit. Okay. I want you to take note all the new vocabulary in your student book or in your notebook and try to memorize them because they're very important. Rồi thầy muốn chúng ta ghi chú những cái từ vựng mới vào trong bài tập của chúng ta, và trong cái cuốn tập của chúng ta, hoặc là chúng ta có thể ghi chú vào trong cái sách học sinh vì những cái từ này rất là quan trọng nha. Now let's continue. Chúng ta tiếp tục thôi. Exercise 2, vocabulary. Match the nouns below with the photos in exercise 1. Some nouns go with more than one photo. Rồi chúng ta sẽ nối những cái danh từ ở dưới đây với các bức hình ở trong cái bài tập số 1. Bài tập số 1 là phần warm up, hồi nãy chúng ta đã làm rồi đó. Some nouns go with more than one photo. Có một số cái danh từ sẽ đi với lại nhiều hơn là một bức hình. The compound nouns here. Okay. Floodlights, football pitch, main road, mountain range, safety net, seashore, swimming pool, tennis court, tennis player, tower block. Rồi, có một số từ hồi nãy chúng ta học rồi, có một số từ chúng ta chưa có gặp, nhưng mà nhìn chúng ta sẽ đoán được ngay. Ví dụ chúng ta có main road, những cái đường lớn, đường chính,
Mountain range, mountain range là những cái dãy núi. Safety net, rồi cái này rồi. Seesaw, seesaw là gì em? Là bờ biển. Swimming pool, hồ bơi. Tower block là những cái dãy nhà. Okay, I'm giving you 2 minutes for this activity. And I'm showing you the answer. Picture A, seesaw, tennis court, tennis player. Đó, ha. Ở cái bức hình A chúng ta có seesaw đang ở bờ biển nè ha. Và họ đang gì đây? Tennis court, tennis player, có sân tennis và họ có những cái người chơi tennis. Picture B, that's main road, swimming pool, tower block. Main road, những con đường lớn. Đó, swimming pool, đây là những cái hồ bơi đặt trên mái nhà ha. Tower block có những cái dãy nhà. C, football pitch, mountain range. Đó, nhìn là biết ha, ra cái vạch vô đây vẽ ra được cái sân bóng đá. Mountain range, trên những cái dãy núi. And once again, picture A, seesaw, tennis court, tennis player. Picture B, main road, swimming pool, tower block. And picture C, football pitch, mountain range. I want you to take note in your student book. And let's continue to exercise 3. Chúng ta ghi chú lại những cái từ này, ghi những cái đáp án này vào trong sách học sinh của mình và chúng ta tiếp tục đến với cái bài tập số 3 nha. Football pitch and the mountain range. Mountain range là những cái dãy núi. Chúng ta chú ý cái cụm từ này nha. And now exercise 3, pronunciation. Ở phần bài tập số 3 này chúng ta sẽ học về kỹ năng phát âm nha. Listen and repeat the compound nouns for exercise 2 when words is stressed, the first or the second. Rồi chúng ta lắng nghe và đọc lại những cái từ compound nouns, những cái danh từ ghép trong cái bài tập số 2. Và chúng ta nghe xem từ nào được nhấn. Từ đầu tiên, cái âm đầu tiên hay âm thứ hai được nhấn nhé. I'm playing the audio. Please focus, everybody. Lesson 2E, Exercise 3. Floodlights. Football pitch. Main road. Mountain range. Safety net. Seashore. Swimming pool. Tennis court. Tennis player. Tower block. Once more. Thêm một lần nữa nha. Lesson 2E, Exercise 3. Floodlights. Football pitch. Main road. Mountain range. Safety net. Seashore. Swimming pool. Tennis court. Tennis player. Tower block. Yes. You have finished listening. So let's answer the question. Which word is stressed, the first or the second? When you say the word floodlights or football pitch, main road, mountain range. Khi chúng ta đọc những cái từ đó ra thì chúng ta thấy rằng cái từ nào mình đẩy cái giọng mình lên cao hơn. Correct, the first word is stressed. Chúng ta nhấn ở cái từ đầu tiên các em nha, cái âm đầu tiên. Floodlights, football pitch, main road, mountain range, safety net, seesaw, swimming pool, tennis court, tennis player, tower block. Đó. Thì những cái từ đó khi chúng ta nói ra chúng ta sẽ nhấn ở cái âm đầu tiên, the first word is stressed. And that is the end of exercise 3. Let's continue to exercise 4. Lesson 2E,
Exercise 3. Number 4. Read and learn this box and look at the compound nouns in exercise 2. Underline at least one example with type 1, 2, or 3. Which type has the most examples? Here. The compound nouns. Chúng ta sẽ đọc cái khung learn this này các em nhé. Compound nouns, những cái danh từ ghép. The first mission is to read and learn this box and understand about compound nouns. Chúng ta đọc cái khung learn this box này trước ha, cái khung learn this này ta hiểu về những cái danh từ ghép trước. Rồi sau đó mình sẽ làm tiếp những cái ví dụ những cái nhiệm vụ tiếp theo cho cái bài này. Compound nouns, danh từ ghép. A. Compound nouns are the nouns from two words. Chúng ta nhớ nha, danh từ ghép là những cái từ được hình thành từ hai cái từ lại với nhau. Number 1, noun plus noun. Danh từ cộng danh từ. For example, bathroom. Bathroom. Chúng ta có chữ bath và chữ room. Bath là cái gì? Là cái bồn tắm. Đi với chữ room là cái phòng. Nó kết hợp lại thành phòng tắm. Safety barrier. Đó, chúng ta có barrier, safety. Safety là sự an toàn và barrier chính là những cái lớp phòng vệ. Và safety barrier chúng ta sẽ có một cái lớp phòng vệ an toàn. Đó, cái lớp phòng thủ an toàn. Number 2, inform with noun. Inform with noun, verb in. Dining room or recording studio. Dining room, chúng ta có động từ dine là ăn tối, là ăn chứ dine là ăn. Thì dining tức là phòng ăn, đi với dining thêm in và đi với room, phòng ăn, dining room. Record, chúng ta record là chúng ta thu âm, rồi thêm in vào recording studio. I am in the recording studio to record this video for all of you. Thầy cũng đang ở trong một cái recording studio để ghi lại cái bài tập này cho chúng ta, cái video này cho chúng ta theo dõi nhé. Đó, recording studio tức là một cái phòng thu âm, phòng thu âm. And number 3, adjective and noun. Adjective and noun, for example, wet room, whiteboard. Wet room, căn phòng. We have wet, an adjective, and room is a noun, and form the compound noun wet room. White is an adjective, board is a noun, and the compound noun whiteboard. Chúng ta có whiteboard là cái bảng trắng. Wet room ở đây chúng ta có thể hiểu nó là căn phòng ẩm ướt. Tuy nhiên nó còn có một cái nghĩa nữa. Thì wet room nó ám chỉ là một cái phòng tắm, nhưng mà cái khu vực tắm vòi sen, có cái vòi sen nhưng nó không bị tách ra khỏi cái phòng tắm đó. Tức là phòng tắm nhưng mà tức là cái vòi sen của chúng ta sẽ để ở cái khu vực chung luôn, tức là sẽ không có sự tách bạch giữa cái khu vực bồn rửa mặt và cái khu vực vòi sen. Đó, để nó tiết kiệm không gian và nó gọi là wet room các em nhé. And now Ruby, we usually write compound nouns as two words, but sometimes as one word, whiteboard, or with a hyphen, makeup. Check in a dictionary. Thường thì chúng ta sẽ viết hai cái từ compound noun này, hai cái từ danh từ ghép này sẽ là hai từ riêng biệt. Tuy nhiên đôi khi chúng ta sẽ gộp nó lại thành một từ. Cho em nha, tôi sẽ không có dấu cách. With a hyphen là cái dấu gạch nối. Đôi khi makeup, for example. Check in the dictionary. Chúng ta lưu ý khi gặp những cái từ này thường thì chúng ta sẽ phải sử dụng từ điển để chúng ta tra cứu cho nó hợp lý và chúng ta không có bị sai chính tả nhé. The stress is usually on the first word. Và cái này chúng ta vừa mới tìm ra cái luật này trong cái bài tập số 3 hồi nãy. You just find it out in the last exercise 3. The stress is usually on the first word. For example, bathroom, safety barrier, dining room, recording studio. Recording thì nhân phần 2, còn này dining room phần 1. Wet room, whiteboard, thông thường thì những cái này những ở phần 1 hết. And
This is the compound noun list. Take a look at them again. Floodlights, football pitch, main road here. Look at the compound nouns in exercise 2 and underline at least one example with type 1, 2, or 3. Rồi chúng ta sẽ liệt kê. I want you to classify these words in the three groups. Group 1, now and now. Group 2, inform and now, and group 3, adjective and now. And answer the last question. Which type has the most examples? Cái loại nào sẽ là cái loại có nhiều ví dụ nhất? You have 2 minutes for this activity. Chúng ta có 2 phút nha. Okay, here comes the answer. Rule number 1, now plus now. Now and now. Floodlights, football pitch, mountain ring, safety net, seesaw, tennis court, tennis player, and tower block. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chúng ta có 8 từ cho cái luật số 1. Rule number 2, swimming pool. Luật số 2, đó là động từ thêm in thì chúng ta có swimming pool. Rule number 3, main road. Đối với cái luật số 3, ở đây chúng ta có tính từ, đi với danh từ là main road, đường cái, đường lớn. Okay. So, typically, type 1 has the most examples. Chúng ta lưu ý cái này cho thầy nhé. Cái loại 1 sẽ là cái loại có nhiều ví dụ nhất. Tức là chúng ta cứ lấy danh từ và kết hợp với một danh từ khác. Chúng ta sẽ ra được một cái compound noun, một cái danh từ ghép. Và chúng ta có thể dò từ điển để biết rằng cái danh từ ghép này nó có thêm những cái cái dấu gạch nối, hay là chúng ta viết tách ra hay viết chính liền, hay là dấu gạch nối. Chúng ta dùng từ điển để hỗ trợ mình khi mà chúng ta gặp những cái compound như thế này. That is the end of exercise 4. We'll continue to exercise 5. Work in pairs. Match the words in A and B to form sports venues. Using a dictionary to help you, find 3 more sports venues in exercise 2. Rồi, chúng ta đến với bài tập 5. Ở trong bài tập này, chúng ta làm việc theo cặp work in pair. Sau đó chúng ta sẽ nối những cái từ ở cột A và cột B lại để tạo thành những cái cơ sở chơi thể thao và sports venue. Using a dictionary to help you. Chúng ta sử dụng những cái từ điển. Chúng ta có thể sử dụng từ điển để giúp mình. Find 3 more sports venues in exercise 2. Chúng ta tìm thêm 3 cái cơ sở, cái nơi để chơi thể thao nữa trong bài tập số 2 này. Here we have athletics, basketball, bowling, boxing, climbing, dance, golf, ice, weights. Điền kinh, bóng rổ, bowling, boxing, đấm bốc, quyền Anh, climbing, leo núi, climbing, dance, khiêu vũ, golf, môn chơi golf, ice, băng, weights là tạ, alley, court, ring and rink, room, studio, track or wall. This time you can use the dictionary to help you. Chúng ta sẽ xem coi là cái từ nào ở đây sẽ đi với lại cái từ nào sẽ đi với cái danh từ nào các em nha. Cái này nó rất là quan trọng vì chúng ta không thể ghép một cách bừa bãi được. For example, when you say football, we have to go with football pitch. Đó, ví dụ thế. Chúng ta sẽ không dùng cái từ khác. You have 3 minutes for this activity, and I'll show you the answer. Okay, here. Rồi, chúng ta nhớ nha. Athletic track, basketball court, bowling alley, boxing ring, climbing wall, dance studio, golf course, ice rink, and weights room. Đó, chúng ta lưu ý những cái cụm danh từ, danh từ ghép này hãy đi chung với nhau đó. Athletic track, track ở đây nó ám chỉ track and field đó em, điền kinh đó, điền kinh đó. Athletic track cái đường chạy. Basketball court, sân bóng rổ. Bowling alley là cái đường chúng ta trượt cái quả bowling đi đó các em ha. Boxing ring ở đây, ring ở đây là cái vòng đấu đó các em. Cái 4
4 cái sợi dây giăng ra thành một cái hình vuông đó, cái đó gọi là ring đó, boxing ring, tức là hai đấu sĩ sẽ đánh nhau ở trong cái khu vực đó, chiến đấu trong khu vực đó. Climbing wall, cái bức tường để chúng ta leo núi. Dance studio, trong cái phòng tập nhảy. Golf course, cái khu chơi sân golf. Ice rink, nãy chúng ta có nói rồi, sân băng. Weight room, phòng tập tạ. I want you to take note in your student book. And find 3 more sports venue in exercise 2. Chúng ta sẽ tìm thêm 3 cái chỗ để chơi thể thao nữa ở trong cái bài tập số 2. You can see they are all sports venues. Đây tức là những cái chỗ để chơi thể thao nha. Football pitch, swimming pool, tennis court. Once again, athletic track, đường chạy điền kinh, basketball court, sân bóng rổ, bowling alley. Bowling alley là cái nơi để chúng ta trượt, cái đường băng, cái đường trượt của cái quả bóng bowling. Boxing ring là cái sân đấu, cái sàn đấu. Climbing wall, cái bức tường để leo núi. Dance studio, phòng tập nhảy. Golf course, đó chính là cái sân để chúng ta chơi golf. Và thường thì cái golf course rất là bự, rất là rộng. Ice rink, sân băng. Weight room, phòng tập tạ. Football pitch, sân đá banh. Swimming pool, hồ bơi. Và tennis court, sân tennis. And that is the end of exercise 5. Let's go to exercise 6. Exercise 6, work in pairs. Read the learn this box. Decide which sports venues from exercise 2 and 5 you are likely to describe with these compound adjectives. Rồi, chúng ta sẽ làm việc theo cặp và đọc lại cái khung learn this một lần nữa. Và chúng ta quyết định xem which sports venue from exercise 2 and 5. Chúng ta, tức là những cái địa điểm, cái môn thể thao mà nãy giờ, những cái địa điểm để chơi thể thao chúng ta vừa mới tìm ra nãy giờ đó. Exercise 2 and 5, từ cái bài số 2, bài số 5 thì bạn sẽ miêu tả những cái từ đó với các tính từ ghép đây như thế nào nha. Rồi chúng ta sẽ hoàn thành cái nhiệm vụ đầu tiên. Let's take on the first mission. Read and learn this box. Chúng ta đọc cái ví dụ này trước đã. Compound adjectives. Hồi nãy là danh từ ghép, bây giờ lại là tính từ ghép nha. Compound adjectives are adjectives formed from two words. For example, well known, half eaten. Record breaking, record breaking, win powered. Rồi. Đó, đây là hai cái từ sẽ được nối lại với nhau. Chúng ta có well known là famous, popular, nổi tiếng. Half eaten. Half eaten có nghĩa là ăn dở. Khi chúng ta ăn xong rồi chúng ta để lại, chúng ta ăn chưa có hết thì nó gọi là half eaten. Ăn còn dở. Record breaking. Record breaking tức là mang tính đột biến, phá kỷ lục luôn. Tức là nó phá cái giới hạn của nó luôn. Hồi trước ví dụ người ta nhảy được cao được 2 mét thì bây giờ có người nhảy cao được 3 mét thì đó là record breaking. Wind power, năng lượng, cung cấp năng lượng bằng gió. B, we usually write compound adjective with a hyphen, tức là thường thì chúng ta sẽ, đối với những cái tính từ ghép sẽ có dấu gạch nối nha các em nhé. Sometimes compound adjectives have more than two words, for example state of the art. Đó, cái từ tính từ ghép đôi khi nó sẽ có nhiều hơn 2 từ, ví dụ state of the art, từ này 4 từ là rất là hiện đại. State of the art chúng ta mới học hồi nãy đó. Okay, I want you to try to memorize the rules of the compound nouns and adjectives here. It's very important to improve your English. And let's continue to the next mission in exercise 6. Decide which sports venues from exercise 2 and 5 you are likely to describe with these compound adjectives. Here, the compound nouns, compound adjectives, 25 meter, 400 meter, air conditioned, brightly lit, 8 land, full size, open air, solar heated, soundproof, well equipped. Rồi những cái danh từ ghép thì nãy giờ chúng ta đã gặp nhiều rồi, thầy sẽ không đọc lại, thầy sẽ đọc dịch một lần cái danh từ ghép cho các em ha, tính từ ghép cho các em nhé. Danh từ ghép nãy giờ mình gặp nhiều rồi. 25 mét nè, 400 mét nè,
Air conditioned tức là có lắp điều hòa, có lắp máy lạnh. Brightly lit hồi nãy từ này có học trong từ mới, là những cái ám chỉ cái trạng thái rất là sáng, đầy ánh nắng. 8 lane có 8 làn. Full size là size cỡ lớn, full size đầy đủ, kích cỡ đầy đủ. Open air khi mà cái gì mà nó open air tức là không gian mở, không gian kính các em, không gian mở nha. Solar heated là được cung cấp năng lượng mặt trời cho cái việc sưởi ấm, được đốt nóng. Soundproof hồi nãy chúng ta có, soundproof là gì? Là cách âm. Và cuối cùng well equipped, well equipped tức là được trang bị tốt, đầy đủ. And now let's begin. Ok. Đó, những cái tính từ ghép ở đây đều đã được liệt kê ra, và nhiệm vụ của chúng ta đó là mình sẽ dùng những cái tính từ này để mình miêu tả cho những cái cơ sở thể thao nào mà nãy giờ mình vừa mới tìm được. Rồi, vậy chúng ta có gì đây? 25 meter swimming pool. 25 mét thì đi với cái hồ bơi, hợp lý rồi ha. Hồ bơi thì thường người ta sẽ đi với cái chiều dài hồ bơi là 25 mét hoặc là 50 mét. 400 meter athletic track. Athletic track tức là cái đường chạy điền kinh 400 mét. Brightly lit. Brightly lit thì cái tính từ brightly lit này được thắp sáng, rất là sáng thì sẽ đi được với rất là nhiều những cái môn thể thao. Đó, chúng ta có đường chạy cũng được nè, sân bóng rổ, rồi sàn đấu, tất cả những cái rất là nhiều thứ có thể đi được. Football pitch, ice rink. Air condition có lắp máy lạnh cũng nhiều ha. Basketball court, bowling alley, dance studio, weight room. Đó. Full size kích cỡ đầy đủ, swimming pool. Open air swimming pool. Những cái này thì cái tính từ hồ bơi, cái hồ bơi sẽ đi được với open air, không gian mở. 8 lane có 8 làn cũng là hồ bơi luôn, rõ ràng ha. Trong cái này thì có hồ bơi là cái được triển khai rộng nhất là cái 8 làn, còn thậm chí điền kinh thì cũng có 4 làn thôi nhé. Ok. 18 hole 18 lỗ. 18 hole rõ ràng cái này thêm một cái từ cho các em thôi. This is an extra word that I want to add. Có một cái từ thêm vào 18 hole là golf course, sân golf. Soundproof là dance studio, solar heated swimming pool, well equipped bowling alley, dance studio and weight room. That is the end of exercise 6. Please take note in your student book, and we'll continue to exercise 7. Exercise 7. Listen to 4 students arguing in favor of a new facility for their school. Match the facilities below A to D with a speaker from 1 to 4. Rồi, nhiệm vụ của chúng ta ở đây, chúng ta sẽ có lắng nghe 4 học sinh đang tranh luận, đang tranh cãi về một cái việc. In favor of a new facility for their school, tức là họ muốn cái cơ sở vật chất mới của nhà trường họ sẽ thiên về cái gì hơn. Và chúng ta sẽ đưa những cái cơ sở vật chất ở dưới đây. AD with a 4 speaker. Take a look at exercise 7 in your student book. Chúng ta nhìn sơ vào cái bài tập số 7 xem. A state of the art recording studio. Chúng ta cái ý A đó là state of the art, một cái phòng thu âm hiện đại. B a well equipped art and design studio. Một cái phòng thiết kế nghệ thuật, một cái phòng thiết kế nghệ thuật được trang bị đầy đủ. C a high speed wifi network, một cái kết nối wifi mạnh mẽ. D an all weather football pitch, một sân bóng đá dành được cho chơi được cho toàn bộ dưới tất cả các loại thời tiết. An all weather football pitch, một cái sân bóng đá có thể sử dụng được cho tất cả những cái với dưới tất cả các loại hình thời tiết luôn, đều có thể chơi được. And look at the icon of the speaker 1, 2, 3 and 4. Two of them are the girls and half of them are boys. Chúng ta có 2 nữ 2 nam. Right. Now, before we go to listening,
I want you to take a look at the gender of the speaker and guess what kind of facility, what kind of in what direction that they want to improve the facility. Chúng ta theo cái hướng nào mà họ muốn phát triển cơ sở vật chất đây. Chúng ta có đầu tiên là phòng thu âm, chúng ta có tiếp theo là cũng là phòng thu âm nhưng mà nó liên quan đến nghệ thuật. Tiếp theo là nối wifi, tiếp theo là sân bóng đá. Chúng ta đoán, I guess, I think speaker 2 and 4 because the boy, I think they may love the football pitch. Có thể họ sẽ thích cái sân bóng đá. And the girl may love the art and design. Có thể họ sẽ thích về cái nghệ thuật. Cái này thầy đoán, just guessing, sai thôi gì đó. Just guessing. Chúng ta làm cái công tác đoán trước khi chúng ta làm bài listening thôi. And now I'm playing the audio. Please listen carefully. Lesson 2E, Exercise 7. 1. Without it, I don't think you can really claim that your school has up-to-date facilities. I mean, it affects every subject, doesn't it? And every part of school life, especially now that students are using tablets and smartphones more and more during lessons. Basically, it's something you expect to find in most places you go, even ordinary cafes and restaurants. So, in a school, it's essential, I feel. 2. It's definitely the most popular extracurricular activity, mostly with the boys, but a lot of girls play too. The problem is, in the winter, games often get cancelled because the ground is too wet, or sometimes because the ground is frozen. It would be great if that didn't happen. It would be quite an expensive facility, but it would benefit a large number of students at the school. 3. I think a lot of schools focus too much on the more academic subjects, like maths and science. And if they've got money to spend on new facilities, they usually spend it on technology. That's what a lot of parents expect. But in my opinion, drawing and painting are important activities. They develop your imagination and allow you to express yourself. This is exactly the kind of facility the school needs, something which helps students to be more creative. 4. When people think of school music lessons, they think of learning to play the violin or the piano. But actually, music means a lot more than that, especially to young people. It's a whole industry, and lots of people work in it who don't play an instrument at all. They work behind the scenes. They're technicians. They're the ones who help singers and musicians to turn their ideas into real tracks, which people can then download and listen to. This facility would give students a chance to learn some of those skills while they're still at school. Okay, we finished listening. Have you found out the answer? Have you found out the answer? Chúng ta đã tìm ra được câu trả lời của mình chưa nào? I'm showing you. Speaker 1, a high-speed Wi-Fi network. Speaker 2, an all-weather football pitch. Speaker 3, a well-equipped art and design studio. And Speaker 4, a state-of-the-art recording studio. Rồi. Chúng ta đã có được 4 cái đáp án. Cái cô đầu tiên, thì cái cô sinh viên đầu tiên, thì cái cô này nói là cô này muốn có high speed wifi network, có một cái mạng kết nối wifi ổn định. Rồi cái anh thứ hai thì anh lại nói là anh muốn có một cái sân bóng đá mà chơi được trong mọi loại thời tiết. Thì cái cô thứ ba thì cô lại thiên về hướng nghệ thuật hơn. Cô nói là các trường thì đều là tập trung vào cái môn tự nhiên. Lesson 2E, Exercise 7. Chính vì vậy cô thì cô lại muốn có một cái
Without it, I don't think you can really claim that your school has up-to-date facilities. I mean, it affects every subject, doesn't it? And every part of school life, especially now that students are using tablets and smartphones more and more during lessons. Basically, it's something you expect to find in most places you go. Even ordinary cafes and restaurants really claim that your school has up-to-date facilities. It's essential, I feel. It affects every subject, doesn't it? 2. And every part of school It's definitely life, the most popular especially now that extracurricular students are activity, using tablets mostly and with the smartphones boys, more and more but a during lot of girls lessons. play too. Basically, The problem it's is, something in the you winter, expect to find games in often most get places you cancelled go. because the ground is Even too wet, ordinary cafes or and sometimes because the ground restaurants. is frozen. So, in a It school, would be great if that it's didn't happen. essential, I feel. It would be quite an expensive facility, but it would benefit a large number of students at the school. Nó chính là mạng internet đó. 3. Now speaker 2. I think a lot of schools focus 2. too much on the more academic It's definitely the most subjects, popular like maths and extracurricular science. activity, And if mostly they've got with the money to boys, spend on new but a lot of facilities, girls play too. they usually spend it on The problem technology. is, in the winter, That's what a lot games of often get parents cancelled because expect. the ground is too But wet, in my opinion, or sometimes because drawing the and ground is painting frozen. are important activities. It would be great if that They didn't develop happen. your imagination It would be and quite allow an you to expensive express facility, yourself. but it would benefit This a is large number exactly of the kind of students at the facility school. the school needs. Something which helps students to be more Đó, thì anh nói creative. rõ ràng ha, là có sân bóng đá nhưng mà vào mùa 4. đông thì nó bị cancel. When people think of school music lessons, they think of learning to play the violin or the piano. But actually, music 3. means a lot more than that. I especially think a to lot young of people. schools focus too It's a much whole on the industry, more academic and lots of subjects, people work in like it who maths don't and play an science. instrument at all. And if they've They got work money to behind the spend on new scenes. facilities, They're technicians. they usually spend it They're on the ones who help technology. singers and musicians That's what to a turn lot their of ideas parents into real expect. tracks, But which in people my can then opinion, download drawing and listen and to. painting are This important facility activities. would give students They a chance develop to your learn some of imagination those skills and allow while you to they're still at express school. yourself. This is exactly the kind of facility the school needs. Something which helps students to be more creative. Cô này thì cô lại hướng đến là cái gì? Hướng đến là các học sinh nên sáng tạo hơn. Để trở nên sáng tạo thì chúng ta sẽ cần có những cái drawing, painting. Đó. Cái việc là vẽ và sơn, tô màu. Chính vì vậy sẽ cần có một cái well-equipped arts and design studio để thiết kế và hội họa. And speaker 4. 4. When people think of school music lessons, they think of learning to play the violin or the Without piano. it, I don't But think actually, you can really claim music that your means a school lot more has than that, up-to-date facilities. especially to young people. I mean, it affects It's a whole every industry, subject, doesn't and lots it? of people work and in it every who part don't of play an school instrument life, at all. especially They now work that students behind the are using scenes. tablets They're and technicians. smartphones more and more They're the during ones who help lessons. singers and musicians Basically, to turn their it's ideas something into you real expect tracks, to find which in people most can then places you download go. and listen Even to. ordinary This cafes facility and would restaurants. give students a chance So, to learn in some a of those school, skills it's while they're still at essential, school. I feel. Rồi, và cái anh thứ tư này thì anh này nói là tức là cái việc là nhạc sĩ thì bây giờ chúng ta chơi nhạc cụ guitar, violin rồi rất là nhiều. Tuy nhiên âm nhạc thì không chỉ có thế. Có những cái người sẽ làm cái nhiệm vụ đó là chỉnh âm thanh rồi biến những cái âm thanh gọi là số hóa những cái âm thanh đó thành những cái đoạn mà sẽ đưa lên những cái nền tảng Spotify hay là cho chúng ta nghe. YouTube để cho chúng ta nghe. Thì chính vì vậy một cái recording tức là một cái phòng thu âm, hỗ trợ thu âm sẽ rất là cần thiết cho học sinh để tìm hiểu về nó sớm. So, they are the answers and the key phrases that I want you to hear. 3. That is the end of exercise I 7. think a lot Let's of continue. schools focus too much on the more academic subjects, like maths and science. And if they've got money to spend on new facilities, they usually spend it on technology. That's what a lot of parents expect. But in my opinion, drawing and painting are important activities. They develop your imagination and allow you to express yourself. This is exactly the kind of facility the school needs. Something which helps students to be more creative.
2. It's definitely the most popular extracurricular activity, mostly with the boys, but a lot of girls play too. The problem is, in the winter, games often get cancelled because the ground is too wet, or sometimes because the ground is frozen. It would be great if that didn't happen. It would be quite an expensive facility, but it would benefit a large number of students at the school. Four. When people think of school music lessons, they think of learning to play the violin or the piano. But actually, music means a lot more than that, especially to young people. It's a whole industry, and lots of people work in it who don't play an instrument at all. They work behind the scenes. They're technicians. They're the ones who help singers and musicians to turn their ideas into real tracks, which people can then download and listen to. This facility would give students a chance to learn some of those skills while they're still at school. Exercise 8, speaking. Chúng ta đến với bài số 8 nha. Debate. Đây là một cái cuộc tranh luận. Debate with new facility to choose for our school. Chúng ta đoán xem. Chúng ta tranh luận xem là cái cơ sở vật chất như thế nào. Cái cơ sở vật chất mới nào sẽ là cần thiết với lại nhà trường của chúng ta. I think blah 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 is the best option because tôi nghĩ cái này là cái lựa chọn tốt nhất. I disagree with you. Tôi không đồng ý. Rồi, bởi vì tôi nghĩ rằng đấy. And take a look at the instruction, everybody. There are 4 groups, có 4 đội. Each group will discuss and give some reason why we should choose the facility given. The team that is judged to make the best arguments wins. Mỗi đội sẽ tranh luận với nhau và chúng ta sẽ đưa ra một vài cái lý do tại sao chúng ta nên chọn cái cơ sở vật chất này. Cái đội mà được đánh giá là đưa ra những cái tranh luận tốt nhất thì đội đó sẽ thắng. The 4 groups and the 4 missions for you. Group 1, a state-of-the-art recording studio. B, a well-equipped art and design studio. Group 3, a high-speed Wi-Fi network. And Group 4, an all-weather football pitch. I'm showing you the example. Rồi, thầy sẽ cho chúng ta xem cái ví dụ nhé. Here. For example, a solar heated swimming pool. Đó. Tôi muốn có một cái hồ bơi mà được hoạt động bằng năng lượng mặt trời. Đó. I think a solar heated swimming pool is a great idea because it uses solar energy to heat water and air. Energy costs can be saving up to 60% for heating water and up to about 35% for heating spaces. Người A nói rằng tôi nghĩ rằng một cái hồ bơi dùng năng lượng mặt trời sẽ là một cái ý tưởng rất là hay, bởi vì nó sử dụng năng lượng mặt trời để làm nóng nước và làm ấm không khí, thì cái năng lượng chi phí năng lượng có thể được tiết kiệm đến 60% cho cái việc là làm nóng nước và đến khoảng 35% cho cái việc là sưởi ấm. Người B nói đây, I disagree with you because the solar system requires a large amount of money to install. Tôi không đồng ý với bạn bởi vì cái thiết bị mà sử dụng năng lượng mặt trời sẽ tốn rất là nhiều tiền để mà chúng ta phải cài đặt nó. We can ask our teachers and parents to help us to raise some funds to complete the project. Đó. Chúng ta có thể hỏi giáo viên và ba mẹ giúp chúng ta gây quỹ raise some funds to complete the project để hoàn thành cái dự án này. Rồi, đó là cái ví dụ của chúng ta. Bây giờ chúng ta quay lại cái chủ đề của cái bài số 8 này. Đó.
và chúng ta tranh luận với nhau xem chúng ta thấy cơ sở vật chất nào đó là cần thiết và chúng ta bảo vệ cái quan điểm của mình. I want you to protect your opinion and give some arguments with your friends. Why should we upgrade this kind of facility and why not? Tại sao chúng ta nên nâng cấp cái cơ sở vật chất này và tại sao không nên làm cái kia? Okay. I'm giving you some minutes to prepare. Thầy sẽ cho chúng ta vài phút chuẩn bị nha. And now here comes the homework session. Chúng ta đến với cái phần bài tập về nhà. There are 3 things I want you to complete. Number 1, learn by heart on the new vocab. Chúng ta học hết tất cả những cái từ vựng mới. And try to memorize the rules of how to use compound nouns and compound adjectives. They're very important to improve your English. Rất là quan trọng để cải thiện tiếng Anh của chúng ta. Chúng ta phải cố gắng nhớ được những cái luật, cái cách thức sử dụng cái tính từ ghép và danh từ ghép nhé. Mission 2, finish all the tasks. Chúng ta phải cố gắng hoàn thành hết tất cả những cái nhiệm vụ ở trong cuốn sách Student Book của chúng ta. Nếu như những cái nào ở trên lớp chúng ta làm chưa kịp, chúng ta về nhà chúng ta sẽ tiếp tục hoàn thành nó. Picture 3, prepare for Unit 2F, reading skill, page 30. Tiếp tục kỹ năng đọc nha, trang 30. Chúng ta chuẩn bị trước nha các em nhé. And that is the end of my presentation. I am happy to know that after the lesson you have learned some new things about compound nouns and compound adjectives. Goodbye and see you again. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái bài tập Word Skills, cái bài học Word Skill ngày hôm nay. Và thầy rất là vui vì sau cái bài ngày hôm nay các em đã nắm rõ thêm về cái cách chúng ta hình thành những cái tính từ ghép và danh từ ghép để cải thiện cái vốn tiếng Anh của mình. Và rất là mong được đồng hành cùng với các em trong những cái video bài giảng tiếp theo. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.